Hải Phòng thức dậy cùng nắng mới, gió biển reo qua từng con phố dài, càng mở lối phố lên đèn rực rỡ, nhịp sống hôm nay càng tràn tương lai. Bạch đàn giang trong màu sóng nguyên, con sông kiếp bạc trong tích ngàn đời. Các bà xanh gọi những mùa vui, giữa thành phố đang vươn mình mạnh mẽ. Có một niềm tin lặng lẽ bên đời, trên thuyền đường đông vui náo nhiệt, có những người giữ an toàn quanh ta. Ở phía đêm sông phố phường yên giấc, có những bước chân vẫn lặng thầm tuần tra. Khi niềm tin đã bất ngờ ập tới, có người lao vào phía bão giông, có một ánh mắt, một lời dân gọi, đó là mệnh lệnh từ trái tim hồng. Công an Hải Phòng vì dân phục vụ, giữ con phố giữ từng mái nhà. Bình yên không tự nhiên mà có bình yên từ bao trái tim thiết tha. Hải Phòng hôm nay bừng sáng, biển gọi những mùa xanh, từng con đường rộng mở, từng nụ cười long lanh. Có những người chiến sĩ không quản nắng mưa đêm ngày, giữ cho đời êm ấm giữa thành phố hôm nay. Hải Phòng bình yên, Hải Phòng sáng lên, công an cùng nhân dân chung một niềm tin. Luôn ở trong mình hình hài đất nước, gìn giữ hòa bình xây dựng tương lai. Công an Hải Phòng sẵn sàng phía trước vì dân phục vụ và chẳng ngại trông gai. Giữ an ninh cho đời thêm đẹp, giữ kỷ cương để cho phố thêm vui. Mỗi bước chân là lợi thế son sắt, thắp sáng niềm tin và gian khó không nuôi. Không nói nhiều đến điều đã làm, vững ý chí chẳng hề lung lay. Khi dân cần là ta có mặt vì Hải Phòng bình yên hôm nay. Hải Phòng bình yên, Hải Phòng sáng lên, công an thành phố vững bước tiến lên. Vì nhân dân phục vụ, vì Việt Nam muôn đời. Hải Phòng hôm nay rạng rỡ niềm tin. Rạng rỡ niềm tin. Vâng, thưa quý vị, một màn trình diễn vô cùng ấn tượng, Tổ quốc bình yên. Kính thưa quý vị, trong dòng chảy không ngừng của không gian số, những giá trị tốt đẹp của cuộc sống đang được vun đắp hàng ngày bởi những thông tin chính xác, những góc nhìn tích cực. Thưa quý vị đại biểu, quý khán giả, một đêm gala đầy cảm xúc sắp khép lại, nhưng niềm tự hào về thành phố cảng anh hùng sẽ vẫn tiếp tục lan tỏa. Hải Phòng tiếp tục tỏa sáng với hàng loạt công trình, dự án trọng điểm được khởi công và khánh thành. Từ tu bổ di tích lịch sử bến tàu không số K15, tượng đài chiến thắng Cát Bi, đến phát triển hạ tầng giao thông, khu công nghiệp, năng lượng và an sinh xã hội. Tất cả đang mở ra diện mạo mới cho một Hải Phòng hiện đại, năng động và không ngừng vươn ra biển lớn. Trong dòng chảy không ngừng của sự phát triển, trong cuộc sống cũng như trong không gian số, những giá trị tốt đẹp của con người Việt Nam vẫn đang được lan tỏa mỗi ngày bằng những thông tin tích cực và tinh thần trách nhiệm của cộng đồng. Chúng ta hãy cùng chung tay để bảo vệ Tổ quốc bình yên, Hải Phòng rực sáng. Xuân sang trên
Kính thưa quý vị, gala đặc biệt Tổ quốc bình yên, Hải Phòng rực sáng xin được khép lại tại đây. Xin trân trọng cảm ơn các đồng chí lãnh đạo, các quý vị đại biểu khách quý và đông đảo quý vị khán giả đã tạo nên thành công của đêm gala hôm nay. Kính chúc quý vị thật nhiều sức khỏe, may mắn, hạnh phúc và bình an. Xin được chúc mừng gala Tổ quốc bình yên, Hải Phòng rực sáng đã thành công tốt đẹp. Và một lần nữa xin được chúc mừng Công an thành phố Hải Phòng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân. Và sẵn sàng